xin chào tất cả các anh chị học viên. Hôm nay thì mình sẽ học một cái món rất là đặc biệt ha, mà nó là sự kết hợp giữa cam tươi, dâu và trà ô long. Nó kết hợp vào uống nó chua chua ngọt ngọt, rất là vừa thơm mùi cam vừa thơm mùi dâu, rất là thanh mát. Rồi đặc biệt nữa là nó đẹp nữa. Đây nha, chị thấy trên hình này, chúng ta có ở dưới là màu dâu, rồi đến màu vàng vàng của trà, rồi tới màu hoa đậu biếc, nhìn rất là đẹp bắt mắt. Chính vì nó vừa đẹp mà vừa ngon nên mình đặt tên là người yêu cũ, nghe cho nó vui. Và đặc biệt là khi mình đặt một cái tên mà hay như vậy á, cái tên mà tạo sự tò mò nhiều như vậy đó, đa phần thì ai cũng có một cái mối tình đầu, đúng không ạ? Cho nên khi mà đến menu mà đọc cái món này là nhiều khi nhớ tới mối tình đầu, rồi gọi liên người yêu cũ uống liền nha. Nguyên liệu ngày hôm nay gồm có là cam tươi, hoa đậu biếc, trà ô long, mứt dâu và siro dâu. Đó là 5 nguyên liệu cần của chúng ta ngày hôm nay. Bây giờ bước 1 là chúng ta sẽ ủ trà. Khi mà ủ trà thì mấy anh chị em mình sẽ sử dụng một cái bình ủ có khả năng giữ nhiệt. Bình ủ này á, nếu mà mình không có bình ủ này thì ở nhà mình có thể mua những cái bình mà đựng đá đó để mình ủ trà vẫn được nha. Tuy nhiên nếu mà chủ quán mà mình có điều kiện á, mình mua bình ủ đi, mình ủ trà cho đẹp rồi sau này mình trưng bày trà mình bán luôn nha. Ở đây thì chúng ta sẽ có túi vải lọc trà. Ở đây là Nhi sẽ dùng 25g trà ô long nha. Nhi sẽ lấy 25g trà ô long cho vào túi, rút dây, buộc chặt. Thì với 25g trà ô long này á, để pha các loại trà trái cây, trà này cũng là trà trái cây, đó là kết hợp giữa cam và dâu, thì chúng ta sẽ dùng 25g với 2 lít nước nha. Để Nhi đang bật nước cho nó sôi lên để mình đổ vào đây. Rồi Nhi đã đổ cái phần nước sôi vào đây 2 lít. 2 lít nước sôi nha. Bây giờ mình sẽ ủ cái này 20 phút. Rồi Nhi sẽ hướng dẫn mình làm các phần khác nha. Mình sẽ ủ trà theo công thức là 25g trà ô long. 25g trà ô long thì chúng ta sẽ ủ với 2 lít nước và ủ trong vòng 20 phút rồi bấm đồng hồ. Rồi bây giờ Nhi sẽ nói về cái phần sơ chế trà hoa đậu biếc nha. Trà hoa đậu biếc này á, thì nếu mình muốn dùng đậm thì mình có thể dùng 50g 4 lít nước nha. 50g 4 lít nước cho phần hoa đậu biếc nếu mà dùng đậm. Còn thông thường á thì chúng ta sẽ nên dùng là 50g 6 lít nước. 6 lít nước nha. Cho nên mình dùng nhiều thì mình làm nhiều, dùng ít thì làm ít. Thì xíu nữa mình dùng để mình làm cái nước màu xanh trên này mấy anh chị. Đó, rất là đặc biệt ha. Bây giờ vậy là mấy anh chị mình hiểu cái phần ủ trà hoa đậu biếc, mà cái này đi cho ủ trước luôn để đỡ mất thời gian. Thì nếu mà anh chị mình đã hiểu cách ủ trà hoa đậu biếc là cho 12.5g trà hoa đậu biếc vào bình, đổ 1,5 lít nước sôi, đậy nắp và ủ trong vòng 20 phút cho hoa nó ra màu, thì chúng ta có được nước dùng, nước cốt trà hoa đậu biếc. Rồi nha, bây giờ Nhi sẽ hướng dẫn tiếp là mình vắt cam. Ở đây vắt cam thì Nhi sẽ hay dùng cái máy này, nó cũng rẻ tiền thôi. Cái máy vắt cam. Cam thì mình cắt đôi ra, mình không cần bỏ hạt luôn mấy anh chị. Rồi mình bỏ cái lát cam này vô, nhấn thôi thì nó xoay. Rồi đây mình sẽ cho vô. Rồi Nhi đã vắt xong cam, rất là nhanh, gọn lẹ, không có phải dùng nhiều sức. Rồi bây giờ Nhi chuẩn bị ra món luôn. Trà được chưa? Trà được rồi nè. Bây giờ Nhi sẽ lấy cái túi vải lọc trà ra nha, để thu được cái phần nước trà ô long rồi mình làm món luôn. Là chuẩn bị ra món mà trà hơi nóng. Đây, trước khi lấy túi vải ra là nhớ nhúng đi ha. Tại vì nhiều khi nó nằm ở trong túi nó chưa ra hết trà đó. Mình nhúng cái túi vải lọc trà lên xuống để cho ra hết trà, rồi mình lấy kẹp gấp, rất là nóng nha mấy anh chị nha, rất là dễ bị phỏng tay. Vì vậy là mình sẽ vắt. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Rồi cái phần nước cốt trà này nè, trong các món pha chế đường như anh chị, nếu anh chị nào theo dõi Nhi nhiều là biết rồi, mình sẽ cho muối vô.
có đường là có muối thì mới ngon. Thì ở đây là mình sẽ cho khoảng 1 ml muối ăn thôi cho 2 lít nước nha. 1 ml muối ăn, cái muỗng nhỏ nhỏ thôi, nhỏ xíu thôi. Đây, cái muỗng này đây, nó nhỏ xíu thôi nha. Mình khuấy đều lên để cho cái nước của mình nó có sẵn muối. Thì đến khi mà mình cần dùng á, là mình bỏ đường vô nó là xong. Mình khỏi cần bỏ muối cho từng ly mà bỏ luôn cho tổng số lượng trà. Đến khi cần dùng thì trong trà đã có sẵn muối nha. Bây giờ Nhi sẽ khuấy đều lên cho cái phần trà nó đều. Rồi bây giờ Nhi sẽ bắt đầu làm đây. Nhi sẽ lấy siro dâu và mứt dâu cho xuống dưới trước nha. Ở đây là Nhi sẽ dùng 10 ml siro dâu, 10 ml siro dâu và 10 ml mứt dâu, mỗi thứ 10 ml. Mứt dâu này hay còn gọi là sinh tố dâu cũng được luôn nha. Rồi mình đổ vào dưới đáy ly. Lưu ý là làm cái món này để mà nó đẹp 3 tầng như vậy á, thì mấy anh chị mình phải cho cái phần nước cốt trà với lại phần hoa đậu biếc nguội hẳn nha, nguội và để ngăn mát luôn càng tốt nha. Thì nó sẽ có tầng nhanh hơn, dễ hơn. Còn nếu trường hợp mà nó nóng quá là không được, Nhi phải cho nguội hết đây này. Rồi bây giờ Nhi sẽ cho đá để cho nguội hoàn toàn mới làm nha, thì nó mới đẹp nha mấy anh chị nha. Cho đá vào ly, cho đá vào gần đầy ly luôn. Trà mình cũng cho một chút ít thôi, lắc mạnh. Đây này, hôm trước Nhi có hướng dẫn cái món soda tình yêu đó. Nhiều anh chị làm nó bị hòa tầng vào nhau. Thì đa phần khi mình bị hòa tầng vào nhau là do cái bước này anh chị không làm này. Lắc mạnh. Lắc mạnh để gì anh chị biết không? Đá nó xếp chặt vào nhau, nó giống như là gạch á, giống như mấy viên gạch mà nó chồng khít vào nhau thì nước nó không có chảy qua được. Thì mình mới làm được nhiều tầng nha cho đẹp. Đây này, bỏ đá cho gần đầy ly, lắc mạnh tay. Đó, ngoài cái việc là lắc mạnh tay á để cho đá nó xếp chặt vào nhau á, thì mình còn có một tác dụng nữa. Anh chị thấy nãy dâu nó nằm dưới này chút xíu à. Cái khi mình lắc đá, cái nước đá nó ra, nó hòa chung với phần siro và mứt thì nó tạo được cái lớp dâu rất là cao, được không ạ? Rồi, bây giờ Nhi sẽ lấy trà và đường nha. Ở đây là Nhi sẽ lấy này 30 ml nước cốt trà, 30 ml thôi. Trà ô long á, chủ yếu là mình lấy cái độ chát của trà ô long để nó làm cho cái đường này hay cái độ chua nó sẽ không có bị gắt nha. 30 ml trà ô long, mình sẽ lấy với 20 ml nước đường. Đó, 20 ml nước đường, khuấy đều lên. Khuấy đều cái phần trà ô long của mình lên với đường. Mình rót tiếp vào, rót ở giữa thôi, không cần phải rót ở hai bên nha. Cứ rót ở giữa mà rót thôi thì nó sẽ rất là đẹp. Tiếp theo cái phần nước cam mình rót lên luôn. Cam là mình lấy 130 ml nha mấy anh chị nha. Rót tiếp đây cũng rót ở giữa luôn. Thì ở dưới nó sẽ màu vàng nhạt của trà, ở trên màu vàng đậm của cam. Chủ yếu món này lấy được 3 tầng là đẹp rồi, không cần lấy tới 4 tầng. Rồi cam lên luôn. Hơi dư đá một chút thì lấy ra. Rồi, sau đó màu xanh ở trên cùng là 10 ml hoa đậu biếc nha. 10 ml thôi, không cần cho nhiều. Cho nhiều xíu khuấy màu ra nó không đẹp. Đây, mình sẽ đổ 10 ml hoa đậu biếc. Hoa đậu biếc thì nó rất là nhẹ, mình có thể rải đều thì nó vẫn nổi lên trên nha. Đặc biệt hoa đậu biếc anh chị có đổ dưới thì nó vẫn nổi lên trên, nó hay vậy đó. Mình lắc nhẹ cho hoa đậu biếc nó xuống dưới một chút cho có 3 màu. Rồi, như vậy là chúng ta đã có 3 màu. Sợi gì ở trên này màu xanh vậy là nó xíu nó hoa đậu biếc nó tan á thì nó sẽ chảy xuống. Hoặc là anh chị có thể cho nhiều hoa đậu biếc một chút vẫn được. Mình có thể cho thành 20 hoặc là cho 10 vậy thôi. Nếu mình cho 10 này thì xíu nữa khi mà khách hàng của người ta khuấy đều cái ly lên á, thì màu nước nó đẹp, nó tươi. Còn nếu mà cho 20 hoa đậu biếc thì lúc đầu trang trí thì nhìn đẹp, nhưng mà khi khuấy lên thì màu nó hơi bầm. Anh chị biết màu bầm không ạ? Nó hơi bầm cái màu ha. Đó.
chờ một xíu nữa là nó sẽ tan màu ra là rất là đẹp. Rồi mình có thể trang trí ví dụ thêm một lát cam nữa, mình cắt mình để xung quanh được mà. Nếu mà có dâu thì bỏ thêm lát dâu nó càng đẹp, còn không thì mình chỉ cần một lát cam ở trên như thế này là đã tươi lắm rồi, là đã quá đẹp rồi. Cái kỹ thuật quan trọng để mà mình rót được 3 tầng á là mình cho lớp dưới xong. Thường ở dưới là mình sẽ chọn những cái phần nào đặc mình cho dưới, đặc nhất là cho dưới, càng lỏng là cho càng lên trên, càng đặc là càng ở dưới, mà càng lỏng và nhẹ. Ví dụ macchiato thì nó đặc đi nhưng mà nó nhẹ, nguyên tắc là nhẹ và lỏng thì lên trên mà đặc thì ở dưới. Cho nên này nhớ này, khi mà muốn làm được nhiều tầng thì bí quyết thứ nhất là bỏ đá, bỏ lớp 1 xong, sau khi bỏ lớp 1 xong thì bỏ đá vô gần đầy ly và cầm cái ly lắc thật là mạnh tay. Lắc thật là mạnh tay cho đá nó xếp chặt vào nhau. Thì khi đá xếp chặt vào nhau là giống như những cái viên gạch, nó chồng lên nhau rất là khít và nước nó sẽ khó chảy qua hơn. Đó là bí quyết thứ nhất, là lắc đá thật mạnh cho xếp chặt vào nhau. Bí quyết thứ hai là khi mình rót cái nước lên á thì mình phải rót ngay ở giữa ly. Rót ngay ở giữa ly thì nó sẽ không làm mất đi, nó không làm trôi đi cái phần tầng 1 ở dưới, được chưa? Rót nhẹ nhàng cũng không được rót mạnh nữa nha. Rót nhẹ nhàng ở giữa ly cho xong được cái tầng 2. Sau khi xong tầng 2 thì tiếp tục châm đá cho gần đầy và rót nhẹ nhàng ở giữa ly cho cái phần 3. Mà riêng trà hoa đậu biếc thì nó cực kỳ là nhẹ nhàng luôn, nên anh chị rót kiểu gì cũng được. Còn những cái nước khác thì phải rót đúng kỹ thuật là rót ở giữa ly. Đá thì phải lắc cho thật là mạnh tay cho nó xếp bằng. Vậy là Nhi đã làm xong món người yêu cũ rồi. Chúc các anh chị mình sẽ thực hiện món người yêu cũ thành công, cập nhật vào menu và bán món này cho nhiều người yêu mới. Rồi ứng dụng nó hiệu quả vào cuộc sống. Hẹn gặp lại trong cái bài học tiếp theo. Rồi chào tạm biệt mọi người. Hello, xin chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người.